hỏi tí là cái cơ duyên nào mà đưa anh đến sửa chữa đồ ra, chia sẻ cho em để anh em được biết không? Thì là vào khoảng cái năm 2013, khi đấy thì anh là chuyên làm về chăm sóc và làm đẹp cho xe ô tô. Thì là đợt đấy này trong quá trình làm vệ sinh nội thất thì cái nó bị rạn nứt bạc màu. Thì cái thời điểm đó thì chị giám đốc cũ của anh mới nghĩ xem là bây giờ có cái sản phẩm nào mà để sửa chữa những cái tình trạng ghế nó bị hỏng như thế này, làm sạch bảo dưỡng xong mà nhìn bộ ghế nó vẫn còn rạn nứt, vẫn còn bạc màu, chưa khắc phục được hẳn cái tình trạng như thế, lên bộ ghế nó vẫn chưa được đẹp ưng ý lắm. Thế là mới tìm hiểu ở trên mạng xem là có cái sản phẩm nào để phục hồi cái tình trạng hỏng như thế không.